Anh em đang phải kích bình lên. Lên rồi. Lên luôn. Tinh. Tôi đã đây. Thì bắn sang cho anh nhé.
cho nâng cái gầu lên thôi, các cái xe nó xuống được. Dạ. Thế đúng không? Chỗ cái cần kia kìa, cái xi lanh to gì à. Được không? Không kéo được xuống đâu. Kéo một phát xuống luôn là hay kéo từ từ? Kéo được. Kéo xuống được. Anh Lâm ơi, em bảo này, anh đứng ra đằng trước kìa, anh lôi xuống. Hả? Cái cần thì khoác cặp mà. Xuống đấy. Đây, hai em.
đầu kìa, cong hơn anh Duy ơi. Ra nữa kìa, ra từ cũng mà là Món không, bây giờ như này là cái dàn này nó khác làm được chưa ạ? Hôm qua thằng em đứt cái đây, con để ý không? có Sơn móng tay. xanh. Ui, lại bắn dầu lên kìa. Đấy. Con gà kia cái môi đòn mình lấy là đứt xem mà. Chó đâu đấy hả cháu? Bây giờ là cho xuống thì nó có bị chống cân không? Chống phát tải là chống cân ấy. Chống cân đây là cái tao ấy rồi, tao tháo tiêu rồi. Cái đầu nhưng mà mình sợ nó chưa đủ ấy. Nhất là gặp vài người phải. Đấy, đây là chúng tôi đang múc đất để phía dưới này. Sửa máy xong đánh bên kia là một hai xe đổ đây. Đúng ạ. Hôm nào Duy sửa máy xong đánh bên kia là một hai xe đổ đây. Hôm nào chắc chỉ đến năm. Nhấc cái động cơ khác vào cân ngược này.
Này. Đi toàn cho vay, đi toàn. Nhà nó ngay gần ngân hàng thì mỗi đêm cũng được tường. Đi toàn cho vay. Đêm được tường. Đây là đang múc đất để làm đệm kéo cái con máy xúc nhỏ trên xe ô tô xuống. Nó đỡ Không sập thế để cao tà. kia nó đổ ngay. Sập xuống đổ ngay. Khả năng được rồi ấy. Thế thôi để cho nó cái máy nó đỡ trôi. Lớp chống sốc. Những việc như này rất là nguy hiểm nên đề nghị mọi người không thử tự làm ở nhà. Cái này cần những người chuyên nghiệp làm lâu năm rồi mới làm được. Đúng rồi. Đề nghị không thử dưới mọi hình thức. Sắp xuống rồi. Cũng may là có đất chứ không thì làm nào nhỉ. Tụi mày lên. Làm bao nhiêu lần thì làm chơi. Đã làm này lần nào chưa Đức? Đấy. Nó là mặt ô tô đi khi đi xuống nhà mất lái. Bây giờ phi ô tô ra thôi nhỉ? Đúng rồi, nhấc đít nổi lên. Ông Duy kia nguy hiểm kìa, thì mẹ nó mà rơi vào người chết. Cứ chui chúi trong đấy. Nguy hiểm vãi. Không nào nó chống đầu. Chống cần đúng không? Lại múc thêm à? Ai. Quên nó không quay được shot đấy rồi. Sao đi cái chuối. Ê, từ anh Duy ơi. Từ ra chứ. Đẩy nhấc cái đi lên đã. Nhấc đi ra chứ. Anh cho ra một tí thôi. Được rồi, cho xe ra đi anh ơi. Duy lên từ từ nha Duy ơi. Đừng giật đấy, đừng giật Duy ơi. Được rồi, ok rồi, ok rồi. Này là video triệu view ngay đó. Triệu view là 900.000 đấy. Ui ôi, chảy dầu nhiều thế. Cứ thả thẳng xuống còn không vào ấy, kéo thằng này mới được vào ấy. Vào anh Lâm ơi, vào đi. Đấy, vào. Cái nước tiểu của chúng ta này lưu kho ở đây. Thế á? Chứ kho đây 6 tháng rồi đó. Chờ mua động cơ về tay. Bông nãy. Sao không?
Xuống đây. Đĩa. Múc lại chân. Khói cái gì?